Có ăn đi. Được, mà nhìn ngon quá ấy. Ngon lắm. Cổ to thật. Ở đây thì con lại vào đón bác ấy ra nhá. Ừ. Cô ấy quen biết ai thì bán đi. Ừ. Lấy tuống cho cô nhá. Cái tuống. Chạy đấy. Cái đợt về ông khờ có được không? Muối xong rồi mỗi lần ông múc một bát con cá ngâm muối đấy. Ui. Trượt mất Cả tờ rơi luôn. Thôi ông cứu con nhá. Con bỏ qua cho ông. Ông này thì thôi chuộc về cho ông rồi đừng bán của ông đi nữa. Wow, mình cổ to thật đấy. Bận quá không ra ruộng làm cỏ rồi. Cổ to thật. To quá nhỉ. Cỏ rậm. Bận quá không làm được.
Có chú hào rẻ kìa. Chú hào này ở đây hay là ở xuôi đây à? Không. Ở đây bà. Ở nhà chồng. Một cân. Nuôi con lại trồng để ăn. Bà chọn đi. Vâng. Đấy mà chọn của nào chọn. 10.000 ba củ đây. Đây. Xuống đây bà. Vâng. 4 củ 10.000. Đây đúng rồi. Bác ơi không cần đúng à? Dạ. 10.000 ba củ. 10.000 ba củ. Vâng vâng. Vâng. Ăn hôm cho là ta. Còn mua nấu bông Ba bê rồi. mấy củ? Nó hỏi 10.000 4 củ mua một hàng. 10.000. Nếu mua một hàng cả 10.000 3 củ. 10.000 củ thì em. Đây đây đây. 10.000 đây. Tôi 10.000. Sao? Được. Cam này cháu Không phải lấy không chú bó à? túi. Là bán củ. Bà cho đi bóng nữa bà. 10.000 bé này 10.000 5 củ à? 10.000 4 củ. 5 thôi nó bé ti rồi rồi. Sợ già đấy. Không ra. Tám củ 20.000. Tay bỏ này. 10.000 4 củ. 10.000 củ dạ. Mua gì vậy? Wow, ngon lắm. 10.000 4 củ. Vâng, 10.000 4 củ. Tôi bán này cũng quay.
Uống sao cô ơi? Vào nhà chồng mà. Thế à? Cho em 2 củ cơ, nhà em nhiều rau lắm. 2 củ à? Em mua một củ anh. 2 củ như nào? 2 củ 5.000. 5.000. Đây. Đang có củ cỏ ngon. Hả? Anh hả? Anh để đấy chị Cắt má được không? Dạ. Cắt má được không? Cá suối, cá sông. Đây, cho đi khu bia. Vâng. Đây 15. Không có túi à? trong chưa? Không có cái gì vậy? Áo à? Mày quá mày bán đấy. Chưa à? Được chưa à? Bán vào. Hết rồi à? Cái sạch của mỗi cái này là? Vâng, 10.000. Hả? Cái gì? Đấy. Không phải của bà đâu nha. Vâng. Đây đây, đây đây. Đợi đi. Đang ngồi lên không tự lại khỏi. Đi thế nào? Đi không hai, đi không hai.
hôm con về ông hút sữa ăn. Mấy hôm một mình ông ở nhà buồn quá các bạn. Buồn quá hả? Buồn quá. Có cả Phúc Hà đây. Không có chị Phúc Hà nhưng mà hắn nhớ con. Vẫn nhớ à? Tưởng quên Ơi. rồi, đâu ngày cuối đâu. Con tìm xem nào. Sao mẹ này? Hả? Sao nó dữ dội này? Có củi tấu ấy. Có không? Có cái tao lấy được mà. Cái này Nào ông ở nhà ông nấu đều cho ăn mà no mà. Cái con nó ra nó kêu. Đấy ông nhờ qua gọi người bán rồi đấy. Chưa. nấu nồi cá kho. Ừ, ông nấu rồi, ông kho rồi cá, dưa chua cá, chuối nữa con ạ. Thế từ hôm cháu đi đến giờ là động vật chị Phúc Hà giúp ông chăn nuôi à? Chú Hòa thì xuống cùng ông chăn nuôi giúp ông mà, giúp đỡ ông lấy chuối chứ, nấu cá cho vợ gà cái thức ăn con ạ. Sao ông không bán hết cho chị Phúc Hà đi, mình nhàn hơn không? Thôi bán thì con đây để mình nuôi. Êu, đẹp thế nhở, nhìn chó to nhỉ. Êu, êu, êu. Nhà mình nhiều chó này đấy. Đây này con này, con chó phải vụ đợt con đi nó đẻ này. Để xa để nhiều nhỉ ông nhở? Ừ, đấy. Chó mình giờ một đàn. Đấy từ ông bị ngã vực đấy. Ông bị đau đớn này. Đâm bây giờ từ đợt đi chứa giờ ông khỏi rồi, bây giờ ông sướng. Đấy, ông biết không, con đi vào trong Nam thế là con tìm ông. Thế là hỏi thăm bác Mạnh rồi hỏi thăm mọi người mà không tìm thấy tung tích gì. Không thấy, thua luôn. Canh cá hả ông? Không, đây là nấu ấy kho con ạ. Kho mà cho một biển nước thế. Không, mình kho cho cạn đấy con ạ. Kho cho cạn. Thế là con về lần này là ông đãi con một cá ngon à? Món cá kho con ạ. Sướng đời à? Dưa chua cá, chuối. Ông xin lỗi con, tại vì ông mà con đâm khổ đi tìm con. Con cũng thấy vất vả khi mà đi tìm ông khắp nơi, cả Thúy cả cô Hà mọi người á đi tìm ông khắp nơi ấy, không có tung tích gì, ai cũng lo lắng, dán cả tờ rơi luôn. Thôi ông cứu con nhá, con bỏ qua cho ông. Dạ. Ông có nhiều lo lắng này, con bỏ ra miền Bắc này, bố con ông Mạnh thì không có chú nương tựa, thì ông nghĩ hơi buồn con ạ. Nhưng mà lúc con đi con đã rủ rồi thì ông thích vậy thì con chịu, ông cũng thương lắm. Bây giờ bảo là bây giờ ông Mạnh cô đơn, thân cô thế cô đơn một mình, đi cùng con ra miền Bắc thì không đi, đoàn tụ cùng với ông nội mình, không đi thì con chịu. Thôi ông, Đàn chó này mấy đứa con mua ít thịt ít cá về, xong là mình nấu kho lên nó ăn ngon lắm ông ạ. Nhìn này, hơi gầy quá. Ông tiêm phòng cho nó chưa? chưa.
Đấy mấy đứa con đi ra mua ít thịt ít cá về để ông nhà ông nấu cho nó ăn. Đây. Thì cái kia không phải cho nó ăn à? Không. Cái đấy mình ăn. Ừ. Thế mà con ông khuyên rủ bỏ ông bố con ông ra đây cũng ông có phải vui không? Con bảo mãi không được à? Thôi được rồi, mấy nữa con thu xếp công việc rồi là con đi vào miền Nam này con đỡ để ông ấy bo như vậy con thấy cắn rất lương tâm mà con không đành lòng. Ừ, mấy đứa con thu xếp vào đón bố con ông ra đây nhé. Mai mài nhá. Ba mà sắc. Ông biết mài không? Biết. Biết à? Mà. Hả? Để bác không mài. Biết thật không? Biết thật. Vâng. Mình nào cho ăn động vật cho ăn nó sớm đi không là tội nó, khổ thân nó. Để con nào mà con cho ăn sớm đi. À. Ông ạ, thế để con mua ít cá ngô về. Ừ. Xong là ông nấu cùng cá ngô này, gạo này, nấu một nồi lên, không cho nó ăn. Rồi con mua được cá nữa để con ngâm muối, xong là mỗi lần ông múc một bát con cá ngâm muối đấy. Ừ. Ông biết cá ngâm muối chưa? Biết. Đó, đúng bài chưa? Liệu cái lô đấy cạn được không, nước không ông? Cạn được. Quá mà cạn được. Hơn gió à? Cháy mà. Đấy để đấy cho nó ăn. Chó không ăn cá mà. Con xách vào cho ăn nhé. Vâng. Đến may rồi con Trích cũng là ở nhà giúp ông chăn nuôi đấy nhờ. Con nào đi. Ông đi. Đây ra đây cho nó ăn không ạ? Đi. Con kia cho ra không? Con đây bột chắc đấy à? Ngoan nhỉ? Con này nuôi con nó gầy không ạ? Con bú nhiều gầy lắm. Bú gầy hết rồi. Cho nó ăn nhá. Đừng ăn nhé. Quá. Chịu rồi. Chứ nó ăn gạo không thì chết dở. Thì bỏ thì bỏ thì chết rồi thì làm đi làm cái thịt cái đồ này vào nhà ấy. Chứ còn quên mà quên. Mình lúc nào cháu rảnh cháu mua được cá thì mình kho một cái nồi thì to lên hiểu không? Mình cùng muối ấy. Đấy mấy cái
bỏ tiền trước mà gà mua cho em cái thịt đấy còn quên những cái xương xiếc đấy mình ấy vào mình mang vào cho ăn này nó tất cho ăn này. Sao gà con đẹp thế này à? Đẹp mà. Rất nhiều. Ít ăn đi ít gầy quá nuôi con gầy quá nuôi con quá gầy ít ăn đi ôi nó vừa ăn vừa chạy ăn từ từ đi ít quá nhiều tí quá rồi Gầy quá. này nó đau nuôi con ạ. Ôi, thương nó nhờ. Thương quá còn bú thuốc đứng một chỗ ăn đi Ngoan ngoan mà ăn hiền mà hiền không à. Thôi về sợ. chạy đấy Cái đợt về ông khò có được không? được rồi con này nhá Gà chân đỏ đẹp không ấy chứ. Thương nhờ, ăn chết thôi. Nguyên không bộ xương này con. Trời ơi, nói hết cả xương đít ra rồi. Ăn nhiều lên. nào ông giống mình lấy cái cỏ nhỉ Lát vào sân cho nó sạch à? không chắc là nhà mình nghĩ từ đó giờ cho ăn phước đông quân phết Là chốt luôn à? chốt luôn Không về nhà đâu. bây giờ sờ thoải mái Ừ. Hết e dè chưa? hết rồi giờ quái người mà Cái nước này là nước cốt gì đấy ông nội? dưa quá Nước cốt dừa. dưa chua Dưa chua à? dưa chua với chuối với cá Nhưng mà sao có ông có lọ tương bần quý giá đấy, đặc sản của vùng miền đấy. ngon lắm con ạ ủ lâu lắm đấy Thơm lắm không ạ? Cho lót cà chua xuống à? con cho lúc cà chua vào Cái này cà chua xay ra nhé. Vâng. Ông quản lý hộ con nhá.
Cái nồi này á, tí nữa mình ăn xong là mình mang ra nhà cô Hà ông ơi. Mình ăn mình mang cho cô Hà một ít, ít coi. Mình tí múc để phần riêng. Thế thôi nhỉ. Con ạ. Vâng. Con thì ở trong miền Nam, ông ngoài Bắc này. Thế con ở trong miền Nam con làm vất vả không? Công việc nó nhiều lắm ông ạ. Công việc á? Vâng, may thì đợt này công ty điều ra để con đoàn tụ với gia đình mình, không thì vất vả lắm. Ông có đúng. đặc thế. Ủa chặt được. Hả? Đặc nữa. Có thể ông pha chè được không? Ôi, đặc quá. Đặc cho dã man đấy. Sướng đời à? Uống này sướng đời con ạ. Ôi, đặc quá. Con uống không quen nhỉ? Đặc nhiều quá. Sướng. Đấy, cái chả này công nhận ngon nhỉ. Cái chè ở ngoài miền Bắc này là uống nó ngon con ạ. Thơm. Ông có nhớ hồi ông con mình đi lên rừng mà hái không? Có. Với ai? Đợt đấy có cả bố con ông Mạnh, Hồng, Bo với con nữa, với ông nữa. Làm gì hôm đấy đi cùng với thầy chùa mà. Chè bỏ chè Thái Nguyên mà. Chè này chè nó họ pha Chè Thái Nguyên đấy. pha phân đạm vào. Chè họ pha vào đâu? Chả thế. Chứ làm gì mà nước nó như này, nó đặc quá nhỉ. Cái hồi nào mà đi cái chuyến đấy về nó là cho chú mấy gói đây, nhưng mà về biết uống Nhớ hôm ấy đi cùng thầy Trung. đúng rồi. Vừa rồi nấu một hết. Ông ấy đi qua ở nhà thầy dừng lại làm mãi hết, nấu được như này con ạ. Đây này con. Ông ấy cũng ở nhà làm mãi hết. Đấy này. Hôm trước con phải lên mái nhà trên này các tử này. Đấy. Nhưng mà hồi đấy ông có ở nhà đâu. Ôi ông đi rồi. Đi. Đấy nước lũ không phải Sáng là. hai ông cháu nấu cơm chưa? Cô Hà, Mẹ à. cô vào chơi cô. Cô vào uống nước. Đây, ngồi đây. Đây, cô ngồi đây cô. Uống nước cô. Tiết kiệm điện. Cá, dưa, với chuối cô ạ. Ôi, hấp dẫn thế. Cà chua nữa à? Hay ớt đấy? Cả tương cô ạ. Nhưng À, mà ninh như này bao giờ mới cạn nước được? sắp cạn rồi. Lúc Còn nữa, lâu. lúc nữa cô ạ, lúc nữa cạn. Lớn rồi, Dạ. có vào cắm điện cho sáng. Vâng. Cà chua sợ bao giờ nó mới cạn được? Cà chua đấy. Thế tiện quá, mẹ mang ít cá về cho Thúy ăn nhá. Tí nữa cô đây, tôi nấu chín múc một bát về cô với Thúy ăn. Cô ạ. Thúy ăn thôi. Cô là có biết ăn cá đâu. Nước chè đây à? Vâng, nó Đặc lắm. Nói chung là thầy không để lỗ cái gì cả. Tức là mình thầy ví dụ nhá. Cô nữa cô. Tuấn về nhà thấy trang trại ông ở nhà sáng sủa ấy chứ nhỉ? Đấy, con không ngờ là sau Toàn ông làm hết đấy chứ Phúc Hà là ông mãi đi thu hoạch lắm. Còn những cái này là bạn chiến trường của ông về chơi trong hộ ông đấy. Bạn trên chỗ ông mà. Không ngờ ở Phúc nhà Hà mình là mãi đi thu hoạch lắm, nó không trả hộ được cái gì mấy nhỉ? Vâng. không ngờ nhà mình lại nhìn khang trang và sạch đẹp như này so với hôm lũ ấy. Khác. Con thấy khác nhiều không?
Kiêng hoa. Hoa nó trồng nó mọc hoa như kiểu là hoa thật. Gieo anh à. Hoa nhìn như hoa thật, hoa giả trang trí như thật Nhìn, thì nhìn nó sáng nó đẹp quá nhỉ. Hoa thật của nó đẹp hơn, hoa thật của nó màu hồng ấy. Vâng. Nhưng mà mùa này nó rụng hết lá đi nhở? Vâng, mùa này rụng hết lá quả. Sắp đến mùa xuân mà. sao không đun ở trong kia, nó con xây cái bếp đẹp thế mà không đun cái bếp này. Ông Không. bảo là ông thích đưa ra đây xong ông ngồi uống sủi. Đun cái bếp này ở ngoài này nó thoáng Đúng qua. rồi. Hai cái bếp trong kia nó cao quá, ông không với tới được. Không phải không cao mà, nhưng mà trong kia đun thì bếp Thi kia thoảng vào vẫn Thi thấy thoảng ông đun đun vào. bếp kia mà. nhưng mà ông đun ngoài này. Cái bếp đấy Thúy đun đẹp. Thúy Ông đun. đun ngoài này ngồi nó ngắm cảnh là tại thì nó Chứ còn mái nhà này không ăn thua. lá cọ là nó rụng. Trang trại của ông tôi vẫn thích nhất. Vâng. Đây là có lũy tre làng này. Đấy. Cây tre Việt Nam, ông thuộc bài thơ đấy không? Tre Việt Nam, tre xanh, xanh từ bao giờ. Vâng. Chuyện ngày xưa đã có loài tre Vâng. xanh đấy. Khôn lắm. Hôn chứ không Bò. phải đơn giản. Khôn lắm. Vì lúc thì nó cơn điên lên thì thua. Dạ. Chắc là con quay vào con đón bố con ông Mạnh ra đây ở với ông nội đi. Ngày xưa ở trong Đà Lạt thì các ông cũng ở với nhau cả hàng năm trời liền. Đưa ra đây ở đi chứ con để con về lại rồi lại lang thang. Mà con về làm sao công ty người ta cho ông ở đấy nữa. Con công ty bảo là cứ nhà đấy cứ ở thoải mái, cứ ở vì là bàn giao cho con rồi, mà con là người công ty thì là người của công ty ấy, nên là đất đai đấy là công ty không sử dụng, tí nữa là cho con mượn thôi. Con hỏi rồi, xây dựng chuồng lợn này, nhà tắm này, rồi là vườn hoa này đẹp lắm. Nhưng mà con ạ, thì như mẹ con nói vậy thì ông ở chỗ đấy thì bố con ông ở chỗ đấy buồn, thì con cứ quay vào, mẹ con nói lại con cứ quay vào đón bố con ông ra đây ở với ông cho nó vui, hai ông cùng đồng đội cho đỡ buồn đỡ chán. Được rồi, con cái chuyện này để con sẽ thu xếp con đi, chứ con vừa từ miền Nam về miền Bắc này đi xe nó cũng mệt mấy ngày. Thì để mấy hôm nữa thì con thu xếp được công việc ở đây thì con lại vào đón bác ấy ra nhá. Cho đỡ mệt, xong thu xếp công việc xong hôm nào con vào sau được, vào đón ông ra. Thì con biết rồi, con thu xếp con đón nhá. Còn con nghĩ là khu đất này ông con mình không ở được nữa đâu, vì lũ lụt nó cứ đến mùa lũ lụt đi càn quét nó hỏng hết gia đình mình ấy. Thì bây giờ hôm nay có tiện cô Hà ngồi đây thì mình xem là nhờ cô ấy quen biết ai bán đi. Cái miếng đất này từ thời cha các cụ mình để lại, con đã bỏ bao tiền chuộc về rồi. Thế bây giờ lũ lụt nó quèn quét lại vậy thì cũng nhất là cứ để nguyên không bán nữa con ạ. Con xem có chỗ nào thì mình làm nhà nhất mình ở tạm chứ cao thôi. Mẹ xem như vậy có được không? Vì lũ lụt tới con sợ ông tuổi cao không chạy được, đến con tuổi trẻ đây còn bơi còn suýt chết đuối đấy. Hôm đấy may có mẹ Hà cứu đấy. Lũ lụt nó cao tận chết tít chân ngọn nhà mình mà, mái nhà mình mà. Bây giờ đến tận một năm nữa, gần một năm nữa mới đến lũ mà. Vâng. Nên thôi thì ông cháu cứ từ từ tính toán cho nó kỹ. Vâng. Bây giờ ở đây nó đang yên bình cái này kìa, mà trang trại đang chăn nuôi nhiều động vật thế này thì cứ ở đây mà chăn nuôi. Sau này Tuấn làm tích cóp tiền nó ổn một tí rồi làm cái nhà đàng hoàng ở mảnh đất của con ở ngoài gần công ty con đấy, đợt trước con mua đấy. Thì chuyển làm ở đấy. Thế còn đất của ông này thì thôi chuộc về cho ông rồi đừng bán của ông đi nữa. Tôi mời cô ở lại ăn cơm với ông cho tôi, tiện thể có nồi cá kho. Thôi tôi đi về rồi còn Thúy với bé Mật nữa. Thế thì mẹ mang ít cá về cho Thúy nhá. Thế thì con cho vào lồ nhá. Cô không ăn cơm thì cô lấy cá về cho. Ông lấy miếng cá về cho cái Thúy Vâng, được vâng. nhá. Cá với dưa về. Ok. Con kho lồi cá này xong là mẹ mang về cho Thúy ăn nhá.
lấy ít thôi. Nó có mình phí. Sợ nó vỡ cá nào. Đấy, cả dưa, cả chuối, cả cá mẹ. Đấy, Không lỗ. con cứ xúc cho cô cả dưa, cả chuối, cả cá con ạ. Lấy cả nước không mẹ? Thôi nhiều thế. Thế thôi. Về mẹ cho Thúy ăn nhá. Con ơi, Được rồi. đéo vào lấy túi bóng cho cô nhá. Ở cái túi bóng. Có túi bóng không? Có. Cả buổi chiều đấy. Thôi tôi quý cô, tôi cho cô ít mang về ăn cô ạ. Cháu Thúy ăn thôi chứ cô không ăn Vâng, nhá. vâng, Cháu cô Thúy vâng. của ông ăn thôi. Vâng, cô mang về cho các cháu Mẹ nhé. không ở lại ăn cơm cùng à? Mẹ đi về đây rồi. Cô ở lại ăn cơm đó. Thôi, hai ông cháu ăn cơm đi. Nó cạn rồi, nó có ngon lắm không ạ? Ăn cơm đây ông ơi. Lấy cái môi khúc cơm đó. Không cần đâu, lấy đũa đó, à đủ không? Tí ông mang cho chị Phúc Hà một ít nhá. Hai ông cháu mình mới ăn bữa cơm này ấy. Đấy, từ cái hồi ông mất tích ấy. Ông thèm khát bữa cơm này lắm. Đi cảm. Cháu cũng nhớ ông lắm. Ông Không ngờ. nhớ cháu lắm. Không ngờ ông cháu mình có ngày đoàn tụ như này. Mời ông ăn cơm nhá. Con. Ở trong miền Nam kia có hay ăn cơm cùng bác Mạnh. À, Thế là hai bác cháu cứ nhớ bảo là ôi giá mà có ông Nội ăn cơm cùng mình À. vui. Ông vậy, ông ở ngoài này ông ăn cơm với chị Phúc Hà. Ông cứ nói chuyện với chị Phúc Hà vậy. Cứ bảo chị Phúc Hà bảo giá như có cháu ông ở nhà để ăn cơm nó vui. Bây giờ con về được rồi. Thôi, ông con mình cùng ăn cơm nhá. Con ăn đi. Được, mà nhìn ngon quá ấy. Ngon lắm cá. Cá ngon. Nay là ông cho hơi lòng con nhỉ? ăn nó ngọt lý mới sướng. Sướng nhỉ? Đấy, ăn cơm với ông á, vui lắm, hạnh phúc lắm. Có quý con nhỉ? Vâng. Có quý ăn cơm với ông con mình nhớ vui nhỉ? Thì nó hạnh phúc, để mai con đón Thúy mẹ bé Mật vào nhá. Mai con đón vào đây nhá. Vâng. Ông con mình ăn bữa cơm cho nó ngon vui mà nhá. Vâng. Mai con cho cả bé Mật đi Thúy vào đây ăn cơm mấy ông con mình ăn cho nó vui. Thế là cả gia đình mình cùng ăn cơm, bữa cơm nó đầm ấm lắm, vui lắm. Thế là mới ngon. Hôm nào con đỡ mẹ con vào đó bác Mạnh ra đây nhá. Vâng. Cho cả nhà mình ăn bữa cơm cho nó vui. Cái cá này mình kho đủ các loại gia vị, dưa này, chuối này, xong cá này, cả cà chua nữa, cả tương vào nữa, đủ các gia vị ăn nó ngon quá, thơm. Ông đúng là đầu bếp thiên tài số 1. Ông trước quê ông toàn làm này con ạ. Vâng. Đấy. Thế là trang trại bây giờ nó rộng đẹp như này rồi thì ông cháu mình cứ về ở cho thoải mái. Ông con mình ở này bây giờ nó rộng rãi làm mãi hết, sửa sang hết rồi bây giờ. Hồi mùa lũ thì nó ngập á, không quanh đây luôn. Được tương đó. Nhiều họ làm tương nhạt này. Hay là tương này mặn đâu? Được. Mấy ông con mình Là cả bà nữa là gia đình mình ăn cơm nó đầm ấm lắm nhỉ. có hảo nhá, đầm ấm nhỉ, Vâng. vui vẻ. Trong là có bữa cơm cá Cả nhà mình cũng ăn nhé con nhé. Thế là ra suối bắt thêm nhiều cá nữa nhá. Thế là ông bắt bao nhiêu con cá này? 10 con không? Là 10 con. 20 con nhá. Ừ.